Sau đây là quy trình xin visa thăm thân cho người nước ngoài. Hi, xin chào mọi người, mình là Uyên, Tân Văn Lan Travel. Thân Việt Nam là gì và những đối tượng nào được phép xin visa thăm thân tại Việt Nam? Visa thăm thân cho người nước ngoài vào Việt Nam là loại visa được cấp cho người nước ngoài vào Việt Nam với mục đích là thăm thân nhân. Người nước ngoài này có mối quan hệ ruột thịt với người Việt Nam hoặc với người nước ngoài đang sinh sống và làm việc tại lãnh thổ Việt Nam. Visa thăm thân Việt Nam thường có ký hiệu là đối với visa thăm thân có ký hiệu là TT dành cho người nước ngoài là vợ, chồng, con dưới 18 tuổi của người nước ngoài được cấp visa ký hiệu là LV1, LV2, GH, DT, NN1, NN2, PV1 và LD, hoặc là người nước ngoài là cha, mẹ, vợ, chồng, con của công dân Việt Nam và có thời hạn là không quá 12 tháng. Và đối với visa thăm thân có ký hiệu là VR dành cho người nước ngoài vào Việt Nam thăm thân nhân hoặc với mục đích khác có thời hạn là không quá 6 tháng. Vậy những đối tượng nào được phép xin visa thăm thân cho người nước ngoài tại Việt Nam? Đối với những người nước ngoài là thân nhân có mối quan hệ gia đình như cha, mẹ, vợ, chồng, con của những trường hợp dưới đây sẽ được áp dụng xin visa thăm thân. Trường hợp đầu tiên đó là công dân quốc tịch Việt Nam đang thường trú trong nước, được phép bảo lãnh người thân có mối quan hệ là ông, bà, cha, mẹ của vợ hoặc chồng, hoặc vợ, chồng, con cái, anh chị em ruột mang hộ chiếu nước ngoài về Việt Nam theo diện là thăm người thân. Trường hợp thứ hai là người nước ngoài có thể tạm trú tại Việt Nam cũng được phép bảo lãnh ông, bà, cha, mẹ, vợ, chồng, con vào Việt Nam. Người nước ngoài có thể thường trú tại Việt Nam cũng được phép bảo lãnh ông, bà, cha, mẹ, vợ, chồng, con vào Việt Nam sinh sống. Trường hợp tiếp theo đó là người nước ngoài công tác tại Việt Nam là nhà ngoại giao và công vụ. Đối với trường hợp tiếp theo là người nước ngoài làm việc tại Việt Nam với vị trí chuyên gia, lao động tay nghề cao, nhân viên của các dự án trọng điểm hoặc diện công tác khác đã được chấp thuận nhập cảnh vào Việt Nam trước đó. Tiếp theo là người nước ngoài là nhà đầu tư, nhà quản lý, là thành viên góp vốn vào công ty có vốn đầu tư nước ngoài. Tiếp theo là người nước ngoài là luật sư đang làm việc tại các công ty luật Việt Nam được cấp phép hoạt động theo quy định của pháp luật. Hoặc người nước ngoài và người Việt Nam dự kiến nhập cảnh đã đăng ký kết hôn. Trường hợp tiếp theo là học sinh, sinh viên đang học tập, thực tập, nghiên cứu tại các trường đại học quốc gia tại Việt Nam. Đối với trường hợp tiếp theo là người nước ngoài và Việt Nam theo diện du lịch, tuy nhiên nếu có giấy chứng minh mối quan hệ gia đình là cha, mẹ, vợ, chồng, con của những trường hợp kể trên có thể được xét duyệt chuyển đổi mục đích visa thăm thân theo khoản 4 điều 7 của luật xuất nhập cảnh cư trú tại Nghị định 51/2019/QH14 của Quốc hội. Vậy, những trường hợp trên được phép bảo lãnh người thân của mình nhập cảnh vào Việt Nam theo diện là thăm người thân được quy định tại luật xuất cảnh, nhập cảnh, cư trú tại Việt Nam. Vậy, hồ sơ xin visa thăm thân Việt Nam cho người nước ngoài cần chuẩn bị những hồ sơ gì? Để xin visa thăm thân Việt Nam cho người nước ngoài, bạn cần chuẩn bị những hồ sơ như sau. Đầu tiên, hộ chiếu của người nước ngoài có giá trị đi lại quốc tế còn thời hạn ít nhất là 6 tháng. Tiếp theo là hình thẻ của người nước ngoài nền trắng 4x6, thời hạn chụp không quá là 6 tháng. Và tiếp theo là mình cần chuẩn bị mẫu đơn công văn nhập cảnh cho người nước ngoài và Việt Nam với mục đích là thăm thân. Tiếp theo là đơn xin bảo lãnh cho người nước ngoài và Việt Nam, căn cước công dân của người bảo lãnh tại Việt Nam. Và cuối cùng là giấy chứng minh mối quan hệ với người thân như giấy đăng ký kết hôn, giấy khai sinh, bản sao có công chứng. Nếu là giấy tờ do bên nước ngoài cấp thì bạn phải cần công chứng và dịch thuật và hợp pháp hóa lãnh sự theo quy định. Tùy vào các mối quan hệ của người nước ngoài mà mình cần chuẩn bị những hồ sơ để cho phù hợp nhé. Vậy thì nộp hồ sơ xin visa Việt Nam ở đâu? Hiện tại nộp hồ sơ xin visa Việt Nam cho người nước ngoài có hai hình thức, đó là nộp hồ sơ trực tuyến và nộp hồ sơ trực tiếp tại cơ quan quản lý xuất nhập cảnh. Sau đây mình sẽ hướng dẫn cho các bạn hai hình thức này nhé. Đầu tiên, nếu các bạn nộp hồ sơ trực tuyến, người đề nghị cấp visa cần làm theo các bước sau. Bước 1. Người nộp hồ sơ truy cập vào trang cổng thông tin dịch vụ công của Bộ Công an để nhập thông tin đề nghị cấp thị thực. Bước 2. Sau khi truy cập, quý khách tải ảnh mặt chân dung và mặt hộ chiếu của người nước ngoài dự kiến nhập cảnh. Sau khi thực hiện bước này, người nộp hồ sơ sẽ gửi mã hồ sơ. Bước 3. Nộp phí cấp thị thực vào tài khoản quy định tại trang thông tin cấp thị thực sau khi nhận mã hồ sơ của Dịch vụ Công Bộ Công an. Bước 4. Nhận kết quả xin cấp thị thực. Người nước ngoài đề nghị cấp thị thực đăng nhập vào Dịch vụ Công Bộ Công an để kiểm tra tình trạng hồ sơ và lấy kết quả. Nếu như bạn muốn nộp hồ sơ xin visa thăm thân Việt Nam trực tiếp tại Cục Quản lý xuất nhập cảnh
Thì bước 1, chuẩn bị hồ sơ xin visa theo quy định. Mỗi loại visa sẽ yêu cầu về hồ sơ khác nhau. Với trường hợp được bảo lãnh nhập cảnh, sẽ cần phải chuẩn bị hồ sơ của người dự kiến nhập cảnh và hồ sơ phía tổ chức, cá nhân, công ty đứng ra bảo lãnh. Bước 2, nộp hồ sơ ở Cục Quản lý xuất nhập cảnh tại Việt Nam. Thông thường, hồ sơ xét duyệt sẽ do Cục Quản lý xuất nhập cảnh tiếp nhận và xử lý. Vì vậy, quý khách sẽ chọn một trong hai địa điểm của Cục Quản lý xuất nhập cảnh để xử lý hồ sơ dưới đây. Cục Quản lý xuất nhập cảnh tại Hà Nội, địa chỉ là số 4446 Trần Phú, Ba Đình, Hà Nội. Quản lý xuất nhập cảnh tại Thành phố Hồ Chí Minh, địa chỉ là 254 Nguyễn Trãi, quận 1, Thành phố Hồ Chí Minh. Tiếp theo, chuyên viên sẽ tiếp nhận hồ sơ để kiểm tra thông tin và chính xác. Nếu như hồ sơ xin visa đầy đủ, hợp lệ thì hồ sơ sẽ được tiếp nhận. Người đại diện nộp hồ sơ sẽ được gửi giấy biên nhận và hẹn ngày lấy kết quả. Nếu như hồ sơ chưa đúng hoặc chưa đầy đủ thì người đại diện hồ sơ sẽ được hướng dẫn điều chỉnh để bổ sung thông tin. Bước 3. Nhận kết quả xin visa Việt Nam. Người đến nhận kết quả cần mang theo giấy biên nhận, căn cước công dân hoặc hộ chiếu để kiểm tra và đối chấn và gửi trả kết quả theo như trong giấy biên nhận. Xin visa thăm thân cho người nước ngoài. Hồ sơ xét duyệt cấp visa thăm thân cho người nước ngoài sẽ do Cục Quản lý xuất nhập cảnh tiếp nhận và xử lý. Bạn có thể nộp trực tiếp tại Cục Quản lý xuất nhập cảnh ở Thành phố Hồ Chí Minh hoặc Hà Nội, tùy nơi cư trú nhé. Hy vọng qua video hướng dẫn xin visa thăm thân Việt Nam cho người nước ngoài, các bạn đã có thể nắm rõ thông tin và quy trình cơ bản để tiến hành những thủ tục về xử lý hồ sơ nhanh chóng nhất. Nếu các bạn có vướng mắc hay khó khăn gì, hãy để lại comment bên dưới hoặc liên hệ qua hotline để được tư vấn thủ tục nhanh chóng nhất nhé. Hẹn gặp mọi người ở những video tiếp theo để chia sẻ về những thủ tục thông tin nhập cảnh cho người nước ngoài nhé. Tạm biệt!